đơn giản nữa, đó là nói về người máy ấy. Or we had a concept called artificial intelligence, Chúng ta có một cái khái niệm đó là trí tuệ nhân tạo, which we typically use machine learning, what we call. và ở đây thì nó dựa trên nền tảng đó là cái việc học tập của máy ấy. Which is not directly linked to big data. Nó không trực tiếp liên hệ với cái big data. This is a very old technology which we are using for last 20 years. Đây là không phải là công nghệ mới, nó đã được sử dụng trong suốt 20 năm qua. So what we had been doing before is writing algorithms. Và chúng ta sẽ phải làm như thế nào trước khi chúng ta đưa ra những các cái thuật toán In decision making. trong cái việc đưa ra các quyết định. So the machine takes the decision based on the algorithm of if else whatever is given to it. Và như vậy thì các cái máy, các thiết bị nó sẽ thực hiện các hành động theo các cái thuật toán đã được ghi trước cho nó. But with the big data analysis, along with the algorithm, it can do a business and data analysis to take the decisions. Và như vậy thì đi cùng với cả các cái thuật toán mà đã được đưa sẵn, thì cái thiết bị này nó sẽ có các thông tin dữ liệu, và trên cơ sở thông tin dữ liệu cập nhật hiện thời thì nó sẽ đưa ra các cái quyết định. So as time goes, as the data goes on increasing, based on the previous behavior and data, the decision making changes. Và như vậy dựa trên những cái quyết định lúc trước và các dữ liệu thông tin mới và cái hành vi đấy thì nó tiếp tục lại đưa ra các cái cập nhật, đưa ra các quyết định mới. So that is what the machine learns by itself. How it learns from the data it can access. Và như vậy thì đó chính là các cái máy nó tự học, tức là nó học bằng cách là các cái dữ liệu mà nó có thể tiếp cận được. So it becomes more and more perfect in taking its decisions. Và như vậy thì nó càng ngày càng trở nên hoàn hảo hơn trong việc đưa ra các quyết định. When I speak about artificial intelligence, the easiest example that comes to my mind is Google Translate. Và một cái thứ mà tôi muốn đưa ra ví dụ mà nó hiển diện rất rõ về cái phần học của máy, đó là cái chương trình dịch của Google. Those who have been using Google Translate can see the difference, how it has improved over last 1 year. Và nếu như ai đã từng sử dụng cái Google Translate thì chúng ta thấy rằng nó đã phát triển và nó đã tiến bộ lên rất nhiều trong 1 năm vừa qua. Because even 2 years back, if you asked a translation, it was translating word to word. Nếu như khoảng độ 2 năm trước chúng ta thấy rằng Google Translate chỉ dịch từng từ này sang từ kia. But today it is much more human technology. You can do it and see how it happens. Và bây giờ nếu chúng ta làm, chúng ta thấy rằng cái công nghệ về con người mà Google Translate nó đã làm được và nó đã đạt được đến mức độ như thế nào. That is where the data analysis comes into play. Đó chính là cái nơi mà cái phân tích dữ liệu nó được đóng vai trò trong đó. So machine become intelligence by its algorithm and experience. Và như vậy thì các cái máy nó trở lên là thông minh dựa trên các thuật toán có sẵn và cũng như là cái phân tích dữ liệu tiếp theo. So that's the difference the Hadoop platform brings. Đó là the power of analysis. Mà Hadoop mang tới, đó là sức mạnh của cái khả năng phân tích. Helping in customer experience, I think I gave a lot of examples on it. Và sử dụng Big Data để giúp cho nâng cao cái trải nghiệm của khách hàng thì tôi đã đưa khá nhiều các ví dụ về điều đó. Okay. Tiếp tục ạ. So that's one problem across the world. My company, my CEO thinks I give the best services. My customers don't believe. Hầu hết đây là một cái vấn đề mà ai cũng sẽ mắc phải. Đó là các cái lãnh đạo của các tập đoàn, các công ty nghĩ rằng là mình đang cung cấp cái dịch vụ tốt nhất cho khách hàng, nhưng mà khách hàng thì không tin được điều đó. Same. Vital thinks they give the best experience. TP Bank thinks they give the best experience. Các ngân hàng, ví dụ trong đó ví dụ như là ngân hàng A, ngân hàng B đều nghĩ rằng là mình đang cung cấp cái dịch vụ tốt nhất cho khách hàng. But the customers thinks otherwise mostly. Và nhưng mà ngược lại khi khách hàng nhìn nhận lại thì họ lại nghĩ hoàn toàn khác. So when we have more data to analyze, we can understand the customer's behavior not just by his feedback, but his actions, his other transactions to see how he's behaving. Và như vậy thì không cần phải thu thập thông tin từ cái lời nói trực tiếp của khách hàng, mà người ta có thể phân tích dữ liệu thông qua các hành vi, các giao dịch khách hàng mà biết được cái phản ứng cái của khách hàng với các cái dịch vụ của công ty đưa ra. One of the simplest example of customer experience we can get from the retail marketing shops, the supermarkets. Và cái mà chúng ta có thể thấy rõ đó là cái ví dụ ở trong cái ngành hàng bán lẻ ở các cái siêu thị. How a person moves, in which counter he stands for more time, which counter he stands for less time, what age group, what background,
a complete background of the customer as well as his moving pattern with an analysis can help to design a market where we optimize the selling. Và như vậy thì ví dụ như là một cái supermarket, một cái siêu thị chẳng hạn, người ta tiến hành phân tích cái thông tin dữ liệu về khách hàng, về tuổi, rồi nghiên cứu về cái pattern, cái đường đi của họ, họ dừng lại ở cái khu nào, họ xem xét, họ đứng chỗ nào, họ thanh toán vân vân. Và thông qua phân tích đó thì họ hoàn toàn có thể đưa ra một cái phương án bố trí thiết kế cho cái siêu thị đó nó tối ưu hóa. So that's the statistics and the analysis part along with the data. Và đó là cái phần về phân tích và thống kê mà đây cùng với cái phần dữ liệu. The data is unstructured, your normal database cannot do those analysis. Và khi mà các cái dữ liệu nó không có cấu trúc thì các cái hệ thống quản lý cơ sở dữ liệu chúng ta không thể phân tích được. So this is how you can make products. Và đây là cái cách mà chúng ta đưa ra các cái sản phẩm của cái phân tích. So what happens is when we say social data, it's not just what a customer does, but we have an entire 360 angle of each and every customer with his behavior. Và vấn đề là về dữ liệu về mặt social, về mặt xã hội. Ở đây chúng ta không chỉ đơn giản đó là các cái thông tin giao dịch của khách hàng, mà chúng ta có một cái bức tranh 360 độ về cái khách hàng đó. So today most of the analysis were happening on feedbacks. Hiện thời thì đa phần các cái nghiên cứu chúng ta đều phân tích dựa trên cái thông tin phản hồi của khách hàng. But now it's mostly on more proactive understanding the behavior. Nhưng mà chúng ta đang chuyển dần sang cái hướng đó là chúng ta chủ động hơn trong phân tích về hành vi của khách hàng. So when we say big data, we always say big data analytics, not alone big data. Khi chúng ta đề cập đến big data, chúng ta không chỉ nói big data một mình nó, mà chúng ta đi cùng với cái phân tích dữ liệu của big data. So it is about storage, getting data, storage of data, analyzing data, getting the results. Và như vậy thì liên quan đến cái phần dữ liệu, tập hợp dữ liệu, lưu trữ dữ liệu, phân tích dữ liệu và đưa ra kết quả. Just skipping some, I think we took a lot of examples. Ở đây vừa qua chúng ta đã tiến hành có rất nhiều cái ví dụ rồi. Tiếp tục. Rồi xin dừng chờ chút. So we get more accuracy basically. These figures are showing. Và đây chúng ta thấy rằng là chúng ta trở nên là chính xác ngày càng cao hơn. I'll take one more example here of one of the Vietnamese companies. Tôi xin đưa ra một ví dụ, đó là một công ty ở Việt Nam. That company does basic cancer solutions. Cancer. Yeah. Cái công ty đó thì tiến hành nghiên cứu về ung thư. So they collect patient information from different hospitals. Và họ thu thập các thông tin dữ liệu về các bệnh nhân và bệnh nhân ở các bệnh viện khác nhau. Do the analysis. Tiến hành các phân tích. And give back the solution to the patient which hospital would be best for them. Và sau đó đưa ra cái gợi ý phân tích để là cái bệnh viện nào là tốt nhất cho cái người bệnh đó. The volume of data is not very high. Dữ liệu thì không có quá nhiều. But the kind of data is very different, like X-ray reports, medical reports, mapping up to what kind of hospital gives the best of the specialties. Và ở đây thì dữ liệu không có nhiều, nhưng mà nó bao gồm các loại dữ liệu khác nhau, giống như là các báo cáo về khám chữa bệnh, về X-ray, về các điều kiện cơ sở và chất hạ tầng, vân vân. Another company which is into agriculture. Và một công ty khác đó là về lĩnh vực nông nghiệp. The most of the analysis happen on the soil quality. Và phần lớn các cái phân tích dữ liệu nó liên quan đến cái chất lượng của đất. The water management. Water and resource management. Quản lý về nguồn nước. Versus crop and the supply. Cái phần mà cung cấp ra các cái sản phẩm cũng như là. So again, typically our programming on Hadoop gives them the ability to do the analysis faster. Và về cơ bản thì các cái phân tích của trên Hadoop sẽ giúp cho họ đưa ra cái phân tích các kết quả tốt hơn. So this kind of platform is even useful for a company for its internal works. Các cái platform này thì cũng thực sự là hữu ích cho cái việc mà sử dụng nội bộ bên trong của công ty. Typically most of the companies today use ERP and store data. Hầu hết các công ty ngày nay sử dụng ERP để lưu trữ quản lý dữ liệu. While the staff hardly interacts with it. The staff working in the company don't interact with it. Các nhân viên thì thực sự là khó khăn trong việc mà tương tác với cái hệ thống này. But
with big data system, you can have more participative companies where work of employee, his position, everything, and can be tracked. Và như vậy thì với cái hệ thống Big Data thì có sự tương tác lớn hơn của các nhân viên nội viện và họ tham gia vào nhiều quá trình hơn trong quá trình hoạt động. Which may not be very good thing. Điều này có thể là không phải là tốt. Because most of the company, even in my country, the system can trace where the employee is. Và ở Ấn Độ chẳng hạn, tôi thấy là có những công ty bây giờ họ có thể track được toàn bộ cái vị trí di chuyển của từng nhân viên của mình. So if I want to go for a movie and tell my boss I am sick, it does not happen. Và như vậy thì nếu như mà tôi nói với sếp của tôi là tôi đang ốm nhưng mà thực ra tôi đi xem phim thì điều đó sẽ không thể được. So there are questions like we get in US also, you might be hearing privacy, that is gone. Nếu như mà chúng ta sang cái môi trường văn hóa của Mỹ thì cái điều đó sẽ liên quan đến vi phạm về riêng tư cá nhân. One more interesting example to see in a football match. Mic ở cái bàn này. Trong một cái trận bóng đá, they are putting sensors in the shoe of the players. Và alo. Người ta đặt cái sensor cảm ứng vào trong giày của các cầu thủ. An analysis is done on his movements, Và how người much ta ball is retained, and the entire analysis of the game can be done, is being done. Và như vậy thì người ta sẽ tiến hành phân tích cái di chuyển của các cầu thủ và toàn bộ cái trận đấu đấy có thể được tiến hành phân tích. That gets added on with the ability and the history of the player with the data. Và như vậy thì họ có thể kết hợp với cái thông tin dữ liệu trong quá khứ của những cái cầu thủ đó. And the strategy of the games are being done on a electronic platform. Và như vậy thì họ hoàn toàn có thể sử dụng một cái platform digital electronic để tiến hành phân tích về đưa ra chiến lược cho các trận đấu. So you must have seen NBA, the way they produce their data and show. A lot of work goes behind it to display the data. Và như vậy thì ở NBA cái giải bóng rổ nhà nghề của Mỹ thì họ có tiến hành phân tích về cái di chuyển của các cầu thủ và trong các trận đấu và có rất nhiều dữ liệu để họ tiến hành phân tích. So combination of sensors and data. Và như vậy thì họ kết hợp cái thông tin dữ liệu từ các hệ thống cảm ứng cũng như là các cái dữ liệu khác. So do the analysis and creating results. Và như vậy thì họ tiến hành phân tích và đưa ra kết quả. Và xin tiếp ạ. Dạ, xin tiếp. Dạ, xin từ từ. Xin lùi lại. So what big data gives is what used to take long time to do analysis. Once your system is ready, it becomes faster. Và những cái thông tin dữ liệu mà trước kia chúng ta phải phân tích tốn rất nhiều thời gian thì khi hệ thống chúng ta sẵn sàng thì cái phân tích dữ liệu nó trở nên vô cùng nhanh hơn rất là nhiều. So I go back to my first statement which I said, it is not about the data but the approach. You are working with a complete data set, not a sample data. Và như vậy thì quay lại cái câu đầu mà tôi có trao đổi, không phải là vấn đề là dữ liệu, đó là cái cách tiếp cận của chúng ta trong phân tích dữ liệu. Không phải phân tích một cái mẫu dữ liệu mà chúng ta phân tích toàn bộ tổng thể dữ liệu. Your ability to run the analytics on trillions of data distributed in thousands of locations and getting the results. Và như vậy thì nó cho phép người ta tiến hành phân tích trên cả nghìn tỷ các cái đơn vị dữ liệu và ở cả ngàn các vị trí khác nhau và đưa ra các kết quả. Dạ, xin lùi lại. One of the things which is making this Hadoop platform more popular is what we call IoT, Internet of Things. Cái gì mà nó làm cho cái hệ thống Hadoop được phát triển nổi lên, đó là cái người ta gọi là Internet vạn vật, IoT. That is devices which are generating data. Đó là các cái thiết bị mà nó sản sinh ra các dữ liệu. It can be a simple device on the traffic signal to determine the traffic. It can be a medical equipment to give the blood pressure. Nó có thể là các thiết bị ở trên các phương tiện giao thông, có thể là các thiết bị y tế mà nó đã tiến hành các cái thu thập dữ liệu về các cái bệnh nhân. So the number of devices which became double in 2012, by 2017 it has become 20 times.
Cái số thiết bị mà nó sản sinh ra dữ liệu từ you mean 712 to 720? 20 times data. So Ah. all the data that you see today is generated mostly 2 years back. Và như vậy thì chúng ta Last thấy two rằng là years. gì? Hầu hết tất cả các dữ liệu mà chúng ta có đến bây giờ nó chỉ là các dữ liệu tạo ra trong vòng 2 năm vừa rồi. If you see, you can think what you had in Google Map in 2015 versus what you get in Google Map today is totally different. Nếu như các quý vị có thể nhìn trên cái Google Maps của năm 2015 và bây giờ chúng ta nhìn thấy là hoàn toàn sự khác nhau. So that is the amount of data getting generated every year is huge because of more and more sensors coming in generating data. Cái lý do đó là chúng ta thấy càng ngày càng nhiều các thiết bị mà nó có các cái bộ phận cảm ứng và nó tạo ra các dữ liệu. So the data which typically this picture I showed to show a simple example. Tôi xin đưa ra một ví dụ đơn giản ạ. An aircraft has some thousands of sensors in it to show thousands of data. Và như vậy thì một cái máy bay nó có